ta sẽ cắt làm 4 lớp các bạn. Các bạn sẽ may cho tôi một đường vòng trên trước này. Bây giờ chúng ta đi viền. Chúng ta đi viền mẫu của áo này các bạn nhé. Cắt cho tôi dây viền nào. Sau đó chúng ta sẽ bỏ dây viền cũ ra, thay dây viền mới này.